build the virtuous Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Go homage, Vietnamese. Cung thính đại đức tận thịnh, vì thứ pháp vui cấp nhất thiết chúng sanh, thịnh chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suchedo Ye Ola Hudi Samyao Samputo Xie. Namo Tak Tak Tha Tuya Darya La De Tam Yeo Tam Buddha Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come ones true and actual principles. Wu shang sheng shen wei miao fa bai jian wan jian nan zao yi wo jin dian wen de shou chi yuan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Huineng, Venerable YongHua, Venerable Level People, and all good knowing advisors of Mitofo. 诸佛菩萨、六祖、师父、上人、各位出家人、各位上智师、弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát kính thưa lục tổ thượng tiên hóa ký thầy cô quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 5th of January. We are gathered at Way Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are starting a new chapter, chapter 7. So it's the title is 机缘品第七 Faculties and Conditions. Okay. The original text we use is from the DIBA. And they translate Ji Yuan, Ji as opportunities. So the title in their books is Opportunities and Conditions, which is correct. But I personally feel that the G here is not really, opportunities doesn't quite convey the meaning of this part of the teachings from the 6th Patriarch. I prefer to use the word faculties or roots. So what happens is that the conditions arise, meaning that these people came and asked for instructions, and they're ripe to be taught, and that's why the 6th Patriarch taught them according to their potentials. And so from a teacher perspective, the time is right to be able
bestow the teaching. And so this is what the 6th Patriarch did at the time. He saw that these people with the proper potential, proper faculties, they are ready to be taught. Okay? So that's why we use the word opportunities and conditions. Conditions are the requirements, these requirements that made the opportunity, the requirements that made it suitable to teach them. All right, so slide number 4, sutra text. The master obtained the Dharma at Huangmei and returned to Caohou village in Shaozhou, where no one knew him. But Liu Chulue, a scholar, received him with great courtesy. Sư Chư Hoàng Mei Tớ Pháp, Huế Chư Sáu Châu, Cao Hậu Xuân, Ren Wu Chư者, Yếu Ru Sư, Liu Chư Lue, Lý Yu Sân Hậu. Đại sư từ khi đắc Pháp tại Hoàng Mai đến lúc trở về làng Tào Hầu thuộc Thiều Châu thì chẳng có ai hay biết, nhưng có một nho sĩ tên là Lưu Chi Lược lấy lễ mà đãi ngài rất hậu. Okay, number 5. It says here that the great master obtained the Dharma at Huangmei. Huangmei is the place where the 5th Patriarch was teaching. That's his way place. Hoàng Mai là cái nơi mà ngài ngũ tổ, cái đạo tràng ngài ngũ tổ. And that's where Venerable Huệ Nâng had to go to obtain the Dharma. Ngài phải tới, ngài lục tổ phải tới cái Hoàng Mai để mà đắc được cái pháp. Tớ here meaning that attain the Dharma means that he's was certified by the 5th Patriarch as having been enlightened. Cái đắc pháp này đó có nghĩa là ngài được từ ngũ tổ, ngài Huệ Năng được ngũ tổ xác nhận là mình đã giác ngộ rồi. In particular, he also obtained the Dharma of a Patriarch. Và hơn nữa, ngài lục tổ đã được dạy cái pháp, được truyền cái pháp làm tổ sư nữa. Okay. This is a special Dharma that's transmitted from Patriarch to Patriarch. Cái pháp tổ sư được truyền từ tổ sư này tới cái đời này tới đời sau. And that's why not only was the obtained here has two meanings. Not only was he enlightened, but he's also was certified by the 5th Patriarch as the next Patriarch. It happened between the 5th Patriarch and the 6th Patriarch alone. Cái này, cái sự truyền pháp này nó giữa ngũ tổ và lục tổ thôi. No one else knew about it. Không ai biết hết. All the 6th Patriarch could say is that I obtained the Dharma from the 5th Patriarch. Ngài lục tổ chỉ có quyền nói như vậy thôi, là tôi đã đắc được cái pháp từ ngũ tổ. And that's exactly what Venerable Phá Hải reported. Vì vậy, ngài để cái đích thân cái miệng nói như vậy, thành ra cái tỳ kheo Pháp Hải mới có thể biên lại, chép lại, sao chép lại là ngài Huệ Năng đã đắc cái pháp từ Hoàng Mai. Okay, Hoàng Mai, and that's to the people in the know. That's a certification. That's a declaration that he's the next Patriarch. Đối với những người trong nghề như chúng tôi đó, thì biết cái đó là một cái sự thừa nhận là ngài là lục tổ. Alright, so that's very important. Cái này rất là quan trọng. So this
this established him as the 6th Patriarch. Thành lúc này cái lúc mà mình được now the whole world knows through this 6th Patriarch Sutra that the 6th Patriarch more or less verified and that he's the sixth patriarch. Okay. Thì nói cách khác, ngài Lục Tổ lúc này là lúc mà thừa nhận mình, công nhận mình là Lục Tổ. That's as far he can go. Chỉ nói được chừng đó thôi. Okay. Patriarchs don't declare themselves as patriarchs. Tổ không bao giờ nói mình là tổ hết. You can't figure it out, that's your problem. Nếu quý vị không biết được cái đó là chuyện của quý vị. And after that, he returned to Zhao Hou village in Chaozhou, where no one knew him. He went south. And when you're going back to this his village, to that village, no one knew about him. Rồi khi về phía nam, chạy trốn về phía nam, thì tới cái làng đó thì không ai biết ngài hết. So except for a scholar, a Confucian scholar called Liu Trư Lue, trừ được một cái ngài nho sĩ tên là Lược Chí what's that Vietnamese for this? Lưu Chí Lược, Lưu Bị, Lưu Chí Lược là nhận nó được ngài. You get some details later. Lát nữa sẽ nói thêm cho quý vị biết. Basically, the Chinese says the Li, meaning that he's the Confucians. They understand about etiquette because that's part of their training. Cái nhà nho sĩ, thành người ta biết cái lễ tắc. And he also yu, meaning it's the offer the proper reception. Khi mà biết rồi thì phải biết tiếp đón người ta. There's a certain etiquette, there's a certain protocol, and part of it is you offer the food and drinks. Là tiếp đón này bằng cách là cúng dường thức ăn, thức uống. Okay. And that's the one thing that when I went to Korea that I really find it charming. Sau khi mà thầy qua bên Đại Hàn, thầy để ý thấy bên Đại Hàn họ có một cái phong tục rất là dễ thương. Every time they have a guest, they will invite them to have tea, and then sometimes in the nicer temples they also give us some snacks as well. Mấy cái chùa mà tử tế đó rất là lớn đó, thì họ còn mời, đích thân mời chúng tôi dùng mấy cái đồ ngọt, mấy cái đồ này nọ đó. Okay, so they offer the reception of food and drinks, and they usually offer a lot more than we can eat. Mà thường tiếp đón nồng hậu bằng cách mình cúng dường đồ nhiều hơn mà có thể ăn được. Okay, now. I meant to ask this, I never got it, I keep on forgetting. Thầy quên hỏi cái chuyện này hỏi. In Korea, is it polite to eat everything, or is it, are we supposed to leave something, not eat everything? Thì muốn hỏi người Đà Hàn đó, mấy khách người Đà Hàn ở đây đó, bên Đà Hàn mình đó, bên quý vị đó là lúc mà lịch sự mình nên ăn hết hay là mình phải chừa lại? What is the proper protocol? Anyway. Right. 옛날에는 생활이 어려웠기 때문에 손님한테는 대접을 아주 후하게 했거든요. 그래서 이제 손님이 그걸 다 먹지 않고 남겨놓으면 후원의 사람들이 먹기 위해서 좀 남기는 게 예의였어요. 근데 지금은 잘 잡수는 게 예의고 다. Korean is so difficult. I ask, do I eat or do I eat everything or do I not? And it translates into an answer of 5 minutes. Tiếng Hàn phức tạp dễ sợ.
So difficult. Yes. So long ago, because people are not wealthy, so when they provide the reception, they give great reception, and then the guest, as a manner, they left some food for the people to eat. But nowadays, they're all well off in a way, so best thing is just eat as much as you can. Okay, thank you. Người ta trả lời là đời xưa đó, lúc mà trước Đại Hàn nó còn nghèo á, thì họ mặc dầu nghèo nhưng họ lại tiếp đón rất là nồng hậu, thành họ đưa đồ ăn rất là nhiều, mặc dầu họ không đủ sức mà ăn, họ đủ cái khả năng vẫn cho đồ ăn rất là nhiều, để khi người khách lịch sự thì nó ăn biết ít thôi, xong nhường để thừa đồ ăn lại cho nhà ta dùng, thôi nhà ta đang đói. It's kind of cute. Bây giờ thì giàu quá thì ăn bao nhiêu cũng được, ít cũng được, nhiều được, không sao hết. Okay. 네, 안에서 안여자가 이제 대접할 돈이 없어요. 그러니까 자기 머리를 잘라서까지 남편의 친구를 술 대접을 하고 머리를 팔아서 그렇게 손님 대접을 하는데 이제 우리 그 한국 사람들은 후하게 했습니다. Hello. When there's a situation that the family doesn't have enough money to offer receptions, so what they do is the wife would go to a place and cut her hair, and then she will sell her hair and make some money, and then she offer great receptions. Wow. Still nowadays or back then? Back then. How interesting. Từ xưa là nhiều khi ta nghèo quá, thành ta không có tiền, đại khách, thành ra bà vợ phải lấy tóc cắt ra, xong bán tóc để mà lấy tiền đại khách. And that's why it's better to have daughters, yes, and then sons. Từ xưa chắc là con gái là có lợi hơn con trai, because when you run out of hair, you can get your daughter's hair and Ngày xưa là trọng nữ khinh nam, là tại vì có gì mà lợm hết tóc rồi lấy tóc con gái ra cắt ra. Yes, internet has a question. If it's only between two people, how do you know if someone would lie about being a patriarch? How do you know? It's a patriarch. You mean we, or how do they know? Be more precise. They can lie about being a patriarch because it's only between two people. Or how do we know, right? That's what the question is. What prevented someone from lying? Oh, there are plenty of liars out there. Hỏi là lợi người ta gạt mình là sao? Tôi nói đương nhiên nhiều người gạt lắm rồi. Plenty of people, especially in the West, who claim they're patriarchs. Rất nhất là bên thời buổi này, thời đại Dharma Ending Age, a lot of people call themselves patriarchs. Rất nhiều người tự gọi mình là tổ sư. Whereas in the Chinese system, you are not a patriarch until a patriarch certifies you as patriarch. Ngược lại, cái thời bên Tàu thì cái vị không bao giờ gọi mình là tự coi mình là tổ sư cho tới khi một người tổ sư xác nhận mình là tổ sư. That's a protocol back then in China, where even though you're enlightened and everything else, but you're not really don't consider yourself a patriarch until someone certifies you. Thành ra mặc dầu từ xưa là người ta là trình độ có giác ngộ rồi, mà không bao giờ tự coi mình là tổ sư hết, trừ phi ông tổ sư ông xác nhận mình. Okay, you know what happens when it's certified? When you receive certification, khi cái vị được nhận làm tổ sư như vậy, along with it comes the responsibility for you to fulfill the patriarch's role. Tại một khi mà cái vị được xác nhận như vậy, nó có một cái trọng trách là mình phải làm cái việc của tổ sư. You no longer can take it easy, không thể nào mà tà được nữa. Okay? Now, as a patriarch,
you now are responsible for transmitting your knowledge to the next generation. Một cái tổ sư đó, I'm not a patriarch, no one ever told me about it. Thầy không phải là tổ sư, mà không ai dạy thầy về cái tổ sư. And the literature very scanty about patriarch materials. Và cái tài liệu về tổ sư rất là ít. But from what I gather from the prior patriarchs and the current patriarch, thì thầy quan sát từ những cái vị tổ sư đời cũ với đời nay đó, and the current non-patriarch, và những cái người không phải tổ sư luôn nữa. Okay. Then I gather, I begin to my interpretation. Thầy đoán rằng the true patriarchs are more concerned, like my teacher, như ngài Tiên Hóa, sư phụ của thầy đó. They're more concerned about passing on the knowledge than fame and profit. Như tổ sư như ngài Tiên Hóa đó, thì ngài lo quan tâm về cái chuyện mà huấn luyện cho đời sau hơn là đi cầu danh cầu lợi. He's not worried about temples, không lo chuyện chùa chiền. He's not worried about disciples, having a lot of disciples, không lo nhiều Phật tử. Okay. In fact, he has few disciples and the monks are much lower level. Thực ra đệ tử ngài Tiên Hóa ít hơn là những cái vị sư mà trình độ thấp hơn ngài nhiều lắm. Okay. But these patriarchs, one of the major concerns is to transfer the knowledge. Thành ra cái việc tổ sư đó, cái trọng trách là phải có trọng trách là phải truyền cái sự hiểu biết của mình cho cái đời sau. At least make sure, if you can't, make sure that the knowledge is passed on to the next generation. Những người đó nếu như không có đủ sức đi nữa, vẫn phải có tìm cách để mà truyền cái tri kiến cho cái đời sau. All right. Yes, for lay people, of course you cannot tell. Đương nhiên cái người phàm phu, người tại gia không biết được. It's no way for you to know. Quý vị không nào thì nào biết được. And that's why nowadays in the U.S. it's rather difficult for you to find patriarchs. Thành bây giờ bên xứ Mỹ này nó khó cái việc kiếm tổ sư ở đây đó. Okay. So that's why we need to start out again. Thành cái bây giờ xứ mình phải bắt đầu hoạt động lại. And I hope that the Master YongHua designated a few patriarchs so that they can do their work. Hy vọng ngài Tiên Hóa chọn một vài tổ sư để mà họ làm việc. All right. So if you're not sure, the obvious question, if you're not sure, what do you do? Nếu quý vị không chắc thì quý vị làm gì bây giờ? Thì quý vị không chắc thì quý vị nên đi tới những cái chùa tổ sư. If you're not sure, go to the patriarch's temples. You most likely will find competent people there. Quý vị không biết thì quý vị tới mấy cái chùa của tổ sư thì để mà có thể gặp những người giỏi ở đó. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Six. Sutra text. Julia's aunt, Bhikshuni Wu Jin-zhang, constantly recited the Maha Parinirvana. Parinirvana Sutra. When the master heard it, he instantly grasped its wonderful principles and explained it to her. Julia you gu wei ni Ming Wu Jin Zhang, Chang Song, Da Nie Pan Jing, Xiu Chan Ting, Ji Chiu Miao Yi, Suy Wei Jie Shuo. Chỉ lược có một người cô làm tỳ kheo ni pháp danh vô tận tạng, thường tùng kinh đại bát niết bàn,
Đại sư nghe qua liền hiểu chỗ diệu nghĩa, bởi vì Nico mà thuyết giải. 7. So this Chiulie Confucian scholar has an aunt. Actually, the aunt knew about Venerable Huệ Năng before Chiulie. Thì cái ông Chí Lược này có một cái người cô tên là Vô Tận Tạng sư cô, là một cái người tỳ kheo ni, mà thiệt ra là sư cô này là người biết nhận ra được ngài Huệ Năng trước khi mà cái ông Chí Lược này. Sư cô này chuyên môn tùng cái kinh Niết Bàn. Okay. Back then, the monks and nuns they often recited Mahayana Sutras. Từ xưa đó, cái vị mấy thầy cô thường thích hay tụng mấy cái kinh Đại Thừa. In particular, she recited the Paranirvana Sutra here. That has 10 volumes, and that it is a sutra that one of the few sutras that the Buddha spoke before he entered extinction. Cái Đại Niết Bàn này là cái kinh, một trong những kinh mà Đức Phật dạy giảng trước khi mà ngài nhập diệt. And when a master heard this sutra, he immediately understood the principle. Thì khi mà nghe cái văn từ của cái kinh đó thì ngài lập tức hiểu. Okay. It actually grasp the way that is translated, the original translations grasp is a little bit too forceful. It's just chanting chỉ chữ. The chữ here is not grasp. Cái chữ mà họ dịch tiếng Anh này từ cái chữ tri là biết. He knows or he understands what it is. He knows its wonderful principle. Cái chữ tri này là biết chứ không phải là hiểu. Cái là cái biết. So this knowledge comes from his great wisdom, his Patriarch wisdom. Cái tri này là từ cái trí huệ bát nhã của ngài. So with this Patriarch wisdom, he listens. He looks at the Dharma, he listens to the Dharma, and he immediately knows it, recognizes it, understands it. Thành cái trí huệ này, trí huệ bát nhã này là khi cái vị nghe thấy cái kinh điển Phật giáo thì cái vị tự động nhận đó là kinh điển Phật giáo, lập tức biết là kinh điển Phật giáo và hiểu cái diệu nghĩa ngay lập tức. Okay, even though the chanting here is for the first time. It doesn't mean temporary. Cái chữ này có nghĩa nghe lần đầu tiên. Okay. Number 8. Tâm số 8. Sutra text. Bhikshuni then held out a scroll and asked about some characters. Nǐ rẩn chữ chuyện Vấn chữ. Ni cầm cuốn kinh. Nǐ nài. Nǐ nài. Ni cầm cuốn kinh hỏi về chữ. Because back then, on slide number 9, back then the scrolls have a lot of old Chinese characters that even the professional cannot recognize. Từ xưa, khi mà họ phiên dịch ra những cái kinh đó, để họ dùng những cái văn từ nó rất là xưa, thành ra những cái chữ cũ nó rắc rối như vậy, không ai dùng nữa. Cái kinh điển Phật giáo có những cái chữ mà không có thông dụng, thành ra thường phải học những cái chữ đặc biệt đó mới nhận ra được. Thành tiếng Tàu nó đặc biệt như vậy đó, là mỗi cái loại kinh điển nó có cái chữ Tàu đặc biệt riêng của họ.
So that's typical of the Chinese language. You want to investigate Buddhism. There's a certain special set of Chinese characters that's special to Buddhism, or special to Taoism, special to Confucianism, and so forth. Okay, so this bhikshuni here couldn't recognize some of these Chinese characters. Chứ cô này không nhận ra được. That's what she asked, and the Venerable Huệ Năng, and number 10, sutra text. The master said, I cannot read. Please ask about the meaning. Sư Yue, chư chỉ bù sư, y chỉ chỉnh quân. Sư nói chữ ta không biết, mời hỏi về nghĩa. Commentary on slide number 11. The master immediately said, I cannot read, but I can help you understand what this sutra, about this sutra. Ngài mới trả lời, tôi mặc dầu không biết chữ, nhưng tôi có thể giảng cái ý nghĩa của cái kinh này cho cô nghe. And therefore, in Buddhism, this is right there. In Buddhism, you see that the language skills is really not necessary for the people with wisdom. Anh quý vị thấy cái đại thừa mình, cái ngôn ngữ nó không quan trọng. Okay, and that's why a person who's illiterate like Venerable Huệ Năng, thành một người mà vô học như ngài Huệ Năng, he has no education at all, and yet he's able to become enlightened. Mặc dầu vô học nhưng đều vẫn đắc giác ngộ được như thường. Okay. Ngài vẫn đắc giác ngộ được như thường. And in contrast, nowadays we find our monks and nuns going to universities to earn degrees. Ngược lại, thời buổi nay thì mấy thầy mấy cô ra trường đại học để mà được cái bằng. All right. In Buddhism, you can instantaneously attain the sudden enlightenment. In Phật giáo mình có cái đốn ngộ. The sudden teaching is such that you don't need to have an education. Thành ra cái ngài Lục Tổ Huệ Năng là ngài tiêu biểu cho một cái trường hợp những cái bên cái pháp đốn giáo của mình. Mình không cần biết học hỏi, không cần có học thức, không có cái trí thức mà vẫn có thể được đắc giác ngộ như thường. Okay. Only Mahayana, đại thừa mình thôi. Okay, questions? Okay. Number 12, sutra text. If you cannot even read, how can you understand the meaning? Asked the bhikshuni. Ni yue, zhi shang bu shi, ye neng hui yi. Ni nói chữ còn chẳng biết thì sao có thể hiểu nghĩa. Commentary 13. She's the bhikshuni is surprised, and so she said, if you can't recognize the words, how can you possibly understand the meaning? 14, sutra text. The master replied, the subtle meaning of all Buddhas does not depend on language. Sư Yue, chư phổ miao lý, phê quan文字. Sư nói diệu lý của chư Phật chẳng có quan hệ gì với văn tự. 15, commentary. The patriarch then replied,
the subtle meaning of all Buddhas does not depend on language. He's talking about this wonderful, the wonderful principles. Miao li. Subtle here, they translate as subtle, but the exact meaning is wonderful. It's meaning it's beyond comprehension. Cái diệu này là quý vị không thể nào hiểu được. Okay, it's wonderful because it's no way for you to understand it. Nó diệu này quý vị, nó hay quá, quý vị không thể nào hiểu được. It's so wonderful, you cannot possibly understand it. You cannot possibly put your arms around it. Không thể nào mà thông đạt nó được. Okay? And it's so profound. Nó rất là thâm sâu. And also, it's also magical. Nó có những cái tuyệt diệu mà quý vị không thể tưởng tượng được. Okay. Phê quan,文字, quan here says depend. The translation depend on language. Actually, the quan here in Chinese character has other meanings, but when you translate it into English, or you translate it at all, you lose a lot of meaning. Cái chữ quan là chữ tàu, nó có nhiều cái ý nghĩa rất là thâm sâu mà khi mình dịch ra mình mất ý nghĩa nhiều lắm. Quan here refers to as contain. Contain. Cái quan này là là nó nằm ở trong. Meaning that this when you talk about the quan, when you talk about this character, it refers to an access or a door, sort of, or a gate. Thành nó liên hệ về cái ý nghĩa là cái chữ quan này là giống như cái ải, giống như là cái cửa, okay, where you need to pass through this entryway, this gate, if you will. And cái quan này có nghĩa là cái vị mường tượng mình phải đi qua một cái cửa, một cái đường đi, in order to go to the next realm, để mà qua cái thế giới khác. Where you are right now, okay, is your own world. Quý vị ở hiện bây giờ trong thế giới của quý vị. Okay. And Buddhism, Mahayana, is a means for you. Mahayana has many of these gates. Đều cái đại thừa mình nó có biết bao nhiêu những cái loại cửa để quý vị qua một cái thế giới khác. In order for you to go to the other world, the spiritual world. The world of enlightenment. Thành cái Phật giáo mình có nhiều cái cửa để quý vị giúp quý vị qua cái thế giới của giác ngộ, qua thế giới của trí huệ. Okay? So they chose the original translator chose to use the word depend because it's consistent with the concept of the Chan school, and Chinese Chan school, where Bù Li Quẩn Dư là bên như họ dùng cái chữ dựa vào, không có lệ thuộc vào. Khi dịch ra chữ quan này thành lệ thuộc vào thì thành chữ lệ thuộc là có nghĩa là họ dùng theo cái tinh thần của thiền tông người Tàu. Okay. Là bất lập văn tự, không cần cái văn tự, không cần cái chữ nghĩa để mà dạy. All right. Any questions? (16) Commentary. All in a self nature. Actually, what the sutra, for some reason, the sutra doesn't have has some phrase, a phrase that's missing. Thiệt ra là cái kinh Lục Tổ đó nó có thiếu một cái câu,
của tiếng Tàu. That we found on the Chinese literature. Cái văn chương người Tàu ta có những cái phần này. The Patriarch said, also said that 尽在自信中. Ngài nói thì Ngài nói thêm nữa là tất cả nó nằm ở trong cái tự tánh. Okay. Jin here they translate into all. Cái tầng này nó actually means exhaustively. So it means completely contained in a self nature. Thành cái tầng này có nghĩa là nó hoàn toàn, nó nằm ở trong mà nó chứ không phải là tất cả. And so when Chu Yue, the nephew, the Confucian nephew, heard from his aunt that there is a superior monk. Thành khi mà cái ông nho gia này đó, nhà nho này đó, chí lược này đó, mà nghe sư cô mình nói rằng có một cái người sư rất là giỏi đó, thì ông mới nói vậy hả? Vậy thì tôi muốn gặp ông để thử là cái người ta giỏi chừng nào. So this scholar here says, if he's that good, I would like to meet with him and find out how smart he is. Okay, that's what scholars do. Mấy cái người nhân trí thức là như vậy. They like to test out, measure up each other. Người ta cái thích đi tìm gặp những cái người giỏi như vậy. Alright. Slide number 17. Yeah. Sutra text. The Bhikshuni was startled and she announced to all the elders and virtuous ones in the village, here there is a gentleman who possesses the way. He should request him to stay and receive our offering. Ni jing yi chu bian zao li zhong qi de yun, chỉ sư有道之事已经供养. Ni lấy làm kinh lạ rồi đi rao khắp các bậc kỳ đức trong làng rằng đây là hàng tu sĩ có đạo nên thỉnh về mà cúng dường. 18. Commentary. The Bhikshuni was startled and she announced to everyone in the village and talked. She was very surprised, and then she informed the village elders and the leaders. Sư cô này rất là kinh ngạc. Câu trả lời hay quá. Cô mới lập tức đi báo cáo cho những cái người trong làng là trưởng lão và những người lãnh đạo trong làng. Okay. And which makes me wonder. Cái mà thầy thắc mắc ở chỗ she happened to be a nun and she would do that. I wonder how monks would react. Thầy sư cô này, I can see that the nuns would go and tell people. Thầy nghĩ mấy sư cô còn nói người ta. I wonder if the monks would do that. Thầy không biết mấy ông sư sẽ làm vậy là không? Master Tom Yum, would you go and tell people that other people and the village elders that there is an enlightened master? Thầy xin hỏi thầy Tom Yum là thầy có gặp mấy cái người trưởng lão trong làng báo cáo người ta biết không? Would you? He wouldn't? You would not? You would? Or you would not? Huh? 그렇게 하기가 쉽지 않을 것 같다고. He believes it's not that easy. No, but what would he do? Because the reason I ask is very simple. Tom Yum has been a monk for over 40 years. Lý do thầy hỏi ông sư Đà Hàn này tại ngài đã làm sư hơn 40 năm rồi. Okay, này mới thắc mắc.
Would you go tell the elders if you discover that there is a person with superior wisdom, superior knowledge? Would you go and tell the elders, tell others? Thì thắc mắc là nếu như ông sư này đó, đã tu 40 năm trời rồi đó, nếu biết là gặp một cái người mà có trí huệ, có người phi thường, có nên nói cho người ta biết, người khác biết, những lãnh đạo khác biết không? Would you? 쉽지는 않지만 그렇게 해야 될 것 같습니다. He believes that it's not that easy, but he will do it. He would tell the villagers. Yes. He believes that he has to do it. He has to do it. Very good. Thầy Thom Nhâm này nói, very good. Oh, so he does have some compassion. Rõ ràng là ngài thầy Đà Hàn này ngài nói là tôi có nghĩ là tôi có cái bổn phận phải nói cho người khác nghe để khen. Tôi nói như vậy ông thầy có cái tâm từ bi. Okay. But then what if the patriarch, that monk doesn't want other people to know? Hỏi ngược lại, nếu như mà lỡ một trường hợp ông sư kia, người giỏi đó mà không muốn người khác biết mình là sao? Wouldn't he be creating offenses? Không phải như vậy, ngài đang tạo nghiệp hay là sao? 다시 한번. Hả? 죄는 아니지만은 조사께서 원치 않으면 안 해야 되겠죠. He doesn't believe that it will be offending him, but if he wishes that he doesn't want anyone to know, then we need to respect his will. Okay. Okay. Thầy đang nói là nếu như ông kia không muốn thì ngài không nói để cái chuyện này là I think the nun never asked 6th Patriarch whether she should tell others or not, and I rest my case. Và mới chứng minh cho cái vị thấy là ông sư còn đắn đo, còn sư cô tự động đi nói hết tất cả mọi người. See, the nun immediately went and told everyone. Now you understand why it has to be a nun, because a monk would say, let me think. Tại vì phải hiểu cái duyên nó hay. So that's why it's called condition. Cái duyên nó như vậy. Cái duyên phải gặp cái người ni tự động mà đi nói, tuyên bố ngay lập tức. The difference is that the nun would say, hey, hello everyone, there is a great sage over there. Cái sư cô là đi tuyên bố tất cả mọi người biết. Còn ông sư là I don't know about this. All right? Do you see that? You agree or disagree? Vì đồng ý là không? He says here's a man who possesses the way. So she believes that this monk here is enlightened. Thành sư cô nghe trả lời biết là ông sư này đã đắc đạo rồi. Okay, and I wonder how she could make up her mind so quickly. Thành sư cô này tin rằng cái ông sư này đã giác ngộ rồi. Thầy lập tức thầy suy nghĩ là không biết làm sao mấy cô này mới gặp mới nghe trả lời vài câu mà tin là ông này là đắc giác ngộ rồi, cái chuyện gì lạ dữ vậy? Huh? Okay. And then she advised people that we should request him to stay and receive our offerings. Rồi mấy sư cô mới khuyên là mình thỉnh ngài ở lại và để mà nhận cúng dường của mình.
So you see, she says, we should request him to stay here. Thành ra sư cô mới nói mình nên thỉnh ngài ở lại. Okay, and that's the Mahayana tradition. Thỉnh là một cái truyền thống đại thừa của mình. If you want to be taught, khi mình muốn được dạy, you have to request the teacher. Request the teacher. Khi mình muốn được dạy là phải thỉnh. Okay, and to stay. Not only, and she's very smart. She says, "I'm gonna request him to. He could teach me, but I want to request him to stay here." Người sư cô này khôn ngoan lắm. Nói là cái người như vậy rất là hiếm gặp. This man here is very difficult to encounter such people. Therefore, we have to make arrangements for him to stay here longer with us. Thành cái người gặp người mà khó khăn như vậy, người ta là phi thường mà rất khó gặp. Khi mà có cơ hội như vậy đó, thì it's okay. No, it's okay. It's okay. You are attached to the sound. I'm not. The noise. I've been wondering who's going to resist. I see who's going to be unable to. Who's going to be afflicted. Này mỗi lần như vậy, when I see children come out here and make a lot of noises, I want to watch who's going to be afflicted next. Mình để con nít nó phá như vậy, để coi thử ai sẽ người phiền não tiếp. So that everyone can see who still gets afflicted. Để coi thử cái đại chúng coi thử ai vẫn còn phiền não như thường. At first, it's the parent. Lúc đầu là cha mẹ đó. The first one to get afflicted. Cha mẹ nó phiền não ngay lập tức. Okay, they scared. They were scared. Cha mẹ sợ lắm. And we laugh. I laugh. These parents are so easily scared. Bậc cha mẹ sao mà dễ sợ như vậy? Dễ sợ, chứ không phải dễ sợ. And so we had to explain to the parents, phải dạy cho cha mẹ. And then after that, we all sit back and sat back and watch who else was next. Lúc đầu dạy cha mẹ họ hiểu rồi đó. Bây giờ chúng ta cứ bình tĩnh mà ngồi quan sát là ai bị phiền não. Okay? Do you get it? It doesn't matter. Even if they don't listen or they even worse than that, they make a lot of noises, they stop us from working, it doesn't bother us. Đừng có nói chuyện mà ta nói, người ta không nghe, người ta nó phá mình cũng tỉnh bơ. Okay? We don't get afflicted. Yes, internet has a question. Is that nun enlightened then? How else could she have recognized he was enlightened? Sư cô giác ngộ hay là sao mà biết được? Good question. Why the internet questions are getting better and better. Who is it from? Chinese or non-Chinese? Din Tai. Oh, Vietnamese. Is he Chinese Vietnamese or is he authentic Vietnamese? This person here, cái người trong bảng này. Does he have any Chinese blood or is he authentic Vietnamese? Chinese Vietnamese. What a disappointment. A quarter Chinese. A quarter Chinese. The rest is Vietnamese. Có người hỏi trên mạng, ta hỏi là làm sao bà Ni này nhận được ông này là giác ngộ? What do you think? Cái vị nghĩ sao? Let's ask the authentic Chinese, the authentic Vietnamese, the authentic Korean, why they think that this woman decided this monk is enlightened. Muốn hỏi những người mà
100% Tàu, 100% Việt Nam, 100% Ấn Độ đó là tại sao họ nghĩ là cái người này giác ngộ. Time to shine. She's enlightened according to the record. According to the Chinese record, she is enlightened. Troublemaker. Tôi nói là theo cái văn chương người Tàu thì cái sư cô này là giác ngộ rồi. You agree with that? What about you're Chinese, right? You're not Vietnamese. You're Chinese who speak Vietnamese. Yes, go ahead. Chinese, Vietnamese. Give her a microphone. Raise your hand, please, so that we can give you a microphone. Thank you. Hey, yeah. Hurt yourself. You deserve it. Well, Poor guy. I don't know where the record says she's enlightened based on, but at this present moment, at the sutra time, I believe she's not enlightened. And I don't think she was able to, quote-unquote, recognize that the 6th Patriarch was enlightened. It was just an educated, like a guess. Just like many times when we base on a certain action, we figure, oh, this person must be enlightened, or this person must not be enlightened. That's all. And there's a difference between being able to certify somebody being enlightened. I think that's what the person means, versus recognizing it, or versus just a guess, an educated guess. That Your answers are getting better and better. Usually when you first came, your answers really sucked. Thank you, Cô này cô nói càng ngày thầy khen nó càng ngày trả lời càng còn có lý. Lúc mới vào trả lời nói tầm bậy tầm bạ không à. Oh, that must be the blessing of Way Mountain and Loop Mountain Temple for being here, soaking all this time. First when she first came, I couldn't wait for her to finish talking. And she kept asking, talking for 5-10 minutes. Lúc đầu mới vào không biết cái nói là lần nói là 5-10 phút luôn. Mình sốt ruột luôn. First came, she would speak for 5-10 minutes, and I was losing patience. Can you get to the point, please? Very good. So show thành cái cô này cô nói là vì cái hành động, thành nó nghĩ là người này giác ngộ. So she basically says that from a person's behavior and knowledge, maybe you can take an educated guess that this person is enlightened. Okay. How about anyone else? Ai có muốn góp ý kiến gì không? Venerable Sangwok, why do you think that this bhikshuni thinks he's enlightened? I don't know. You don't know. Okay. Anyone else? Yes, back there. Green, blue, something like that. 깨달음과 상관없이 그냥 저절로 알 수 있다고 생각합니다. Not related to enlightenment, I believe that you can see that someone is enlightened. You can see someone's enlightened. Even you're not enlightened, you can see someone is enlightened. That's what she's saying. Right? How is it possible? How do you see someone enlightened? Is it a light? Is it a horn on the head or something? Thầy hỏi là cô này có trả lời là mặc dù mình không giác ngộ, thì mình có thể thấy người ta giác ngộ. Thầy hỏi về tại người ta phát quang, người ta có cái sừng trên đầu, hoặc là something like that. How do you see? Blue.
Now there's three of them. 머리에 뿔이 있거나 어떤 시각적인 문제가 아니고 느껴지는 것. It's not about having horns on head. It's not about seeing using your eyes. It's about the feeling. It's about the feeling. The feeling. He says, cái này không phải là nhìn sừng ở đầu người ta học ảnh hào quang người ta ra, mà là có cái ấn tượng như vậy. Okay. Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? I open the floor to the Vietnamese too. Mấy người Việt Nam mà chân chánh gốc người Việt Nam sao? Hả? Okay, let me. Now you've given given. Yes. How about true-blooded American? GI Joe. Perhaps she could. Green. Perhaps. Yes. Perhaps she could see the light aura around his head. Light aura around his head. You can see that. Perhaps. Okay. Perhaps. Những khi thấy được cái hào quang xung quanh mình. Possible. Yes. Red. Not enlightened have auras too, so it's difficult to distinguish. Okay, so he says some people have auras too. Người không giác ngộ vẫn có cái hào quang như thường. Okay. Anyone else? How do you know? How did she decide this person is enlightened? Okay. So let me go back to the answers. Your first answers, was that again? I forgot. Why do you think that this bhikshuni recognized? It was documented in It's the documented. Chinese record. Okay, the literature says she's enlightened. But however, let me tell you, the literature said she's enlightened. But what makes you think that she was enlightened at the time she first met with the patriarch? The literature does not say so. Người ta nói trong cái sách vở nói rằng sư cô này giác ngộ, đúng, sư cô giác ngộ rồi, nhưng điều sách vở đâu có nói là sư cô đã giác ngộ khi mà gặp ngài Lục Tổ đó. It never said that. It only said she became enlightened. We don't know when. It doesn't say when. Văn chương chỉ nói là đắc giác ngộ thôi, không nói lúc nào. Okay. All right. First problem. Yes. Isn't it true that only the enlightened one can recognize the enlightened one? He says, who is it from? Ada. Who? A new person. Ada La Cresta. What nationality are you? Who are you? Okay. Only enlightened people can recognize enlightened people. That is correct. Người giác ngộ mới có thể nhận là người giác ngộ. That is correct. Okay. Okay. Let me go to answer number 2. Câu hỏi cái lời trả lời thứ nhì. What's the second person said? I forgot. Nhiều người nói quá. So that I just answer, I just negate it. I just counter example is that it's not true that he may not be enlightened at that point, at the first encounter. Second answer was, what she said. What did you say again, ma'am, in one sentence? Educated guess. She was not enlightened at that point. Huh? She was not enlightened at that point, and I could argue that. I have evidence. She says she wasn't enlightened. No. There are two evidence on the sutras pointing that one out.
that she's not enlightened. She wasn't enlightened. Okay, that's reasonable. She was enlightened, and why did she say she was? And why did she say that? Then think that she's so sure that he was enlightened. That was based on the encounter, because at the beginning she was asking a word that she didn't recognize, and then the patriarch said, "I don't know word." Then she was saying that, "Oh, if you don't even know word, how do you could you know better?" That's kind of like the idea. So if she was enlightened, she would not be asking that question. She would have been able to recognize it when she was first seeing the patriarch. And she was only finding the patriarch as enlightened, someone who has a doubt. After the patriarch told her about that, oh, it has nothing to do with word, the Tao, and the... Okay. I think I understand what you were saying. She's got a point. She says she doesn't feel he's enlightened because she doesn't understand the Lotus Sutra. Those are the Paranirvana Sutra, right? So she failed to understand the wonderful meaning of these Mahayana Sutra. How could she possibly be enlightened? Cô này cô nói có lý. Cô nói là nếu như mà cái sư cô mà giác ngộ, tại sao không hiểu cái kinh Niết Bàn? Okay, good point. Okay, and this new person. What nationality? What race is she? We're very racist. Ada didn't respond, but there's a Chinese person saying it's in our culture. We call it Dao Jiao Gan Yin. Dao Jiao 什么? Gan Yin. I can't hear that. Dao Jiao 什么? Dao Jiao Gan Yin. Oh, Dao Jiao Gan Yin. Okay. I don't know. I don't know the Chinese culture, since I don't understand. I think for her, being a bhikshuni, okay, thứ nhất khi về mình nghĩ rằng một cái người ni này, okay, she would not be saying someone has the way, possesses the way, unless she feels he's enlightened. He really believes she's enlightened. Okay. Thứ nhất, cái người này là cái người ni. We cannot say those things, because if we really don't believe it or have the facts to support it, we cannot say those things, because it's called great lie. Tại vì bên cái người ni đó, chúng tôi có cái điều kiện là không thể nào nói người ta là nói cái chuyện mình mà không tin, mà không biết được. Okay? Không có bằng cớ không nói được. Nhất là nói cái chuyện người ta đắc đạo rồi á, là cái đó là nếu mà người ta không đắc đạo, nó gọi là đại vọng ngữ, là chết. So if she says, if this turns out to be a lie, she's in big trouble. Big trouble. Okay? Cái người này mà nói trật một cái là chết đó. That's a very serious problem. That for us people in the profession, we realize, cái người trong nghề mới biết cái chuyện này. We don't say these things at all. Thành ra, Vempo Thom Yung would tell people, but we would, the monks would back off and say, what if we're wrong? Thành cái ông sư này, ông nói là ông tin, ông nhầm làm cái chuyện đó. Còn mấy người sư mà trong nghề chúng tôi đó, là kỳ chuyện này đó, không dám nói. Thì nói trật một cái là chết. If we're wrong, we're in big trouble. Okay? Big trouble. Yes, internet. Ada is Master's old-time disciple. It is Jasmine. So she's Chinese. Okay. Turn up the volume. I have some competition here. I'm getting afflicted.
Too much information. All you have to do, Jasmine, is say, I'm Chinese. Okay. Let me give you my thinking. Cái người này đó, okay. I believe this woman was between third stage arhat or fourth stage arhat. Cái người này đó, thầy tin rằng lúc đó đó, lúc mà gặp ngài Lục Tổ đó, when she met with the 6th Patriarch, she's probably at least third stage arhat, but more likely fourth stage arhat. Khi mà sư cô này mà gặp ngài Lục Tổ đó, thì tin ít nhất là tam quả La Hán, mà thầy tin rằng cô này đó có thể là tứ quả La Hán rồi. Okay, most likely she's the fourth stage arhat. Lúc đó chắc là tứ quả La Hán rồi. Okay, and that's why she was, in a way, she's enlightened. She attained small enlightenment. Có nghĩa là cái người này đắc đã tiểu giác ngộ. In Mahayana, she's attained small enlightenment. Đại thừa mình gọi là tiểu giác ngộ. Why is it important? Tại sao nó quan trọng? It's because when she reached that level of fourth stage arhat, she can look around. Okay? Lúc mà tới tứ quả La Hán rồi, cô nhìn xung quanh những cái người sư khác, ni khác. She can look at the other monks and nuns. And she says, no, you're not there. No, you're not there. No, you're not there. Lúc đó cô có thể nhận ra được là cái người ni hay là người sư này chưa tới tứ quả La Hán. Biết ngay là biết, they know. Okay? That's first. So that's why she could recognize that the other monk, the other lecturers were not fourth stage, were not enlightened. Thì lúc đó sư cô này mới biết rằng những người sư khác đó chưa phải giác ngộ. That's why she didn't bother asking them. Sư cô mới không thèm đi hỏi người ta. She instead recited sutra. Thay vì đi hỏi người ta thì đọc kinh thôi. Can you see that? I have a logic. Vietnamese logic, if you will. Okay? Vietnamese logic, not Chinese, not Korean, not Japanese. Make sense? So she came from a background where she saw and listened and met with the other monks and nuns. Là sư cô đó gặp rất nhiều người rồi. And she decided none of them is better than me. Không ai hơn tôi hết á. Except for this monk, trừ cái ông sư này thôi. This monk here, he understands more than I do. Ông này hiểu hơn tôi. And someone said earlier, you feel it. Và lúc đó đó, có người này nói đó, mình biết, mình có cái cảm ứng. Okay, mình biết được. Alright? So far so good? I'm very precise. The Vietnamese are very precise. Việt Nam mình rất là chính xác. Yes, internet. Go ahead, interrupt me. Is there a question? Lotus Samantha is saying, 这位比丘尼到现在还是真身，肉身不坏，临终也是端坐往生的。 Okay, troublemaker, forget it. You know. Okay. Leave it to the Chinese. Later. We come to that later. Thank you. Okay. What's her name again? What's her name? Lotus Samantha. Okay. Put her on a blacklist. Okay. So you got so far? You see, this nun here is not an ordinary nun. Thành quý vị phải biết, cái sư cô này là người không phải người tầm thường. I bet you that she also is aware of the fact that she tells that people, this monk is enlightened and he's not, she's in big trouble too. Thành sư cô nó cũng biết là nếu như nói ông thầy này, ông sư này mà có giác ngộ, đắc giác ngộ rồi á, mà không phải là sư cô cũng chết ngắt luôn nữa.
Okay? So when you reach fourth stage Arhat, lúc quý vị tới tứ quả La Hán đó, and you can tell the others are not your level. Tới tứ quả La Hán rồi quý vị biết người ta không bằng quý vị. You pay attention, then you also know someone is better than you. Và hơn nữa quý vị mà chú ý, quý vị sẽ biết rằng là người ta có thể hơn mình. And the clue is he's able to understand the Mahayana Sutras that no one else could. Và cái bằng cớ sư cô này là cái ông sư này hiểu được cái kinh Đại Thừa mà người khác không có hiểu được. That's her proof right there. So you're right. Okay? Thành ra cái con người nói ý đúng. However, I need to caution you. Someone said your gut feeling tells you. Tâm quý vị biết. Okay? You cannot depend on that. Quý vị không thể nghĩ tin cái chuyện đó until your fourth stage Arhat. Tới tứ quả La Hán mới có đầu tiên cái linh tính mình. When you get to fourth stage Arhat, you can trust your instinct. Below that, do not. Tới tứ quả La Hán, quý vị có thể tin cái linh tính mình. Ở dưới tứ quả La Hán không nên. Is that clear? Questions? So I feel that this is my interpretation. At that time, just my guess. At that time, she's probably fourth stage Arhat. Thì lúc đó, thì đoán rằng sư cô này là khoảng chừng tứ quả La Hán. And that's why she could not understand the principles of the Nirvana Sutra or the Flower or the Lotus Sutra. And lúc đó sư cô mới không hiểu được cái kinh Niết Bàn hoặc là kinh Pháp Hoa. Okay, kinh Kim Cang or the Vajra Sutra. She could not understand it. Hiểu không được. Okay, and later after she learned from the 6th Patriarch, sau này khi mà sư cô mà học với ngài Lục Tổ đó, okay, thì nó thay đổi. That's why she says, this is a person of wisdom. Đây là cái người trí huệ. And this is what happens. This is how the people came. That's their roles. Thành đây là cái vai trò của những cái người đời trước. Okay, that her role is to teach people to request the teacher to stay. Thành ra cái vai trò sư cô này đó là cái nhiệm vụ sư cô đó là khuyên người ta thỉnh ông sư này ở lại. And because she did that, okay, vì làm như vậy, she had the blessings to become enlightened later. Và nhờ cái phước mà báo mà khuyên những người mà tới cúng dường, thỉnh lập cái chùa, thỉnh cái ông sư này ở lại, nhờ cái phước báo đó sau này sư cô mới giác ngộ được. Is it clear? Any argument? Ai không đồng ý không? Anyone awake? Có ai đang thức không? Okay. He has a question. Master DJ has a question. Still have a sound problem? Inter-temple sound problem? Haven't fixed the problem yet? Sorry, the battery died. The question was whether the Bhikkhuni, if she just states her opinion, she just says, I believe he's enlightened, she's not stating as a fact, is that
still, is there a difference? Is that still a violation of the precept if she's just stating her opinion, but it's not claiming it to be a fact? If she says only her opinion, okay, I don't know how the Chinese would say it. In English, we would say, in my humble opinion, he's enlightened. Would say it in English. The Chinese, is this opinion the way that the Chinese is stated here? 此是有道去持. To me, it's an assertion, not an opinion. 此是. Đối với thầy, chữ tàu này, tại vì thầy cũng phải giỏi tiếng Tàu, nhưng đều biết thấy cái chữ Tàu, văn chương chữ Tàu này nói là cái người này xác nhận, tin rằng cái người này đã đắc đạo rồi. It's not an opinion at all. It's a statement. Or Chinese, I don't know, nowadays I say, 我相信他是觉悟了. Đời nay ta nói là tôi tin là người này đắc giác ngộ. Người nói là người này là một cái người đắc đạo rồi, có đạo rồi. Alright? So I feel it's not an opinion at all. Okay? But but she's so certain that this man here is enlightened. That's why she asked him to stay. Thành sư cô này tin rằng chắc chắn ông này đã đắc đạo rồi, thành mới thỉnh ngài ở lại để mà hoằng pháp ở đó, so that he can start teaching people. Okay? Any other questions or comments? Có ai kiến thắc mắc gì khác nữa không? Yes? All right. 19. Sutra text. Zhao Shuliang, great-grandson of the Marquis Wu of the Wei dynasty, came rushing to pay homage, along with the people of the village. 有韦武侯玄孙赵叔良及居民进来参礼. Khi ấy có huyền tôn của ngụy võ hầu tên là Tào Thúc Lương dùng cùng các người cư dân tranh nhau đến chiêm lễ đại sự. Commentary on slide number 20. There is another personality with nobility in that era. Có một cái nhân vật khác là cái dòng hoàng tộc của bên bên thời đó. Và những cái người thường dân giành nhau mà tới. They came. They came and they came rushing to pay homage, dành nhau mà tới chan lì. So jing lai here meaning they said, I want to go there before you do. They muốn họ giành nhau là họ muốn tới đó trước khi những người khác. And because why do they rush? Tại sao mà giành nhau để làm cái gì? Why jing? Tại sao tranh giành làm cái gì? You should know that. Quý vị phải biết cái chuyện này nhé. And this is what makes the Chinese a superior culture. Đời xưa cái văn hóa người Tàu nó hay vậy đó, nó giành nhau. For us nowadays, when we hear they competed
and rushing and compete with each other to make an offering. We said, oh, of course, you're greedy. You are always competitive. Cái thời buổi này, cái văn hóa người Tây Phương mình nói là giành giật nhau là tại vì mình là thích giành giật. But back then, these people competed with each other. Cái thời đó ta giành với nhau, tại sao ta giành với nhau? Okay, they competed with each other in order to have the chance to make offerings to this monk before, while they still can. Lý do đời xưa ta giành nhau tới, người ta có thể có cơ hội mà cúng dường cái người này lúc mình còn có thể cúng dường được. Because these monks, if you give them things they don't need, they say no thank you. Cái ông sư này khổ lắm. Quý vị cúng dường mà người ta không cần, ta nói không, tôi không nhận đâu. Does it make sense? So that's why back then the Chinese who have wisdom, who are smart, who are knowledgeable. Thì từ xưa cái thời đó cái người Tàu người ta có trí thức, người ta hiểu biết á, người ta giành giật nhau mà tới cúng dường. They competed in order to pay homage, để tới mà cúng dường, hoặc là để chiêm lễ. So Chan here is to admire, pay homage. When they pay the homage, look at you without batting the eye. Chiêm này là quý vị mở mắt nhìn, ngắm nhìn người ta mà không có nháy mắt. Okay, and lì là lạy, lì is to bow, lễ, đảnh lễ. That's making offerings. Đó là cúng dường. Okay, and the bowing demonstrates your respect and your sincerity. Cái lúc mà lễ đó, cái vị đảnh lễ người ta đó là cái vị bày tỏ cái lòng cung kính của mình, okay, và cái lòng thành của mình. Okay. Any questions or comments? Có ai có muốn nói gì không? Okay. 21. So this is the rest of the literature that the Chinese have. Đây là cái phần kinh điển mà người Tàu ta có. See, you afflicted as well. Let him hurt himself. This is the information we got about this Confucian scholar, Chí Lược, Sư Luyện. Đây là cái ông Chí Lược mà cái tài liệu mình có cái sự về cái ông Chí Lược nói chuyện với ngài Lục Tổ. The conversation between Chu Lue and Master Hui Neng. Okay, he says so after eating in the evening he met he asked for an audience with Master Hui Neng and asked him. Thành buổi tối đó, khi mà ông về đó, ông về nhà ăn tối rồi, ông mới thỉnh xin phép gặp ngài Lục Tổ. Và so they're sitting across each other, hai người đối diện nhau, okay, facing each other, and this is what happened, the conversation that happened between them. Đây là câu chuyện giữa hai người với nhau. So he says, I heard my aunt say you are enlightened, and she recognizes you as a good new advisor. Tôi nghe nói rằng là cô của tôi đó là một người có trí huệ, và nói rằng là ngài là một cái người có đại thiện trí thức. Okay. And you know about astronomy, the geography,
the three religions. Ngài nghe nói là sư cô nói là ngài biết về thiên văn, ngài biết về địa lý, ngài biết về ba cái tôn giáo. The three religions consist of Confucianism, Buddhism and Taoism back then in China. Thời đó có ba cái đại tôn giáo bên Tàu là Đạo giáo, Phật giáo và Thiên Chúa giáo, Nho giáo. And 9 schools và 4 cái trường học. Confucian, Taoist, Yin Yang, Legalist, Logicians, Mohists, Political Strategists, Eclectics and Agriculturists. Hồi xưa có 9 cái trường khác nhau. So many schools. I have no idea what those schools are. Thầy không biết cái 9 cái trường học là cái gì. Okay, different training schools, I suppose. Hồi xưa chắc là có những cái sự trường học như vậy. Okay. Yes, sir. Back then, Catholicism is not a great religion. Is that what your question is? In China? No. Go ahead, Green. Or Confucianism is considered a form of religion. It's equated as a form of religion. So is it part of Buddhism? Like, is it Taoist and Confucianism part of Buddhism or completely different? It's totally different. First of all, the first person that came, I believe, was it Confucianism or Taoism came first to China? Chinese people. Người Tàu nó nhắc thầy. Please remind me, which one came first to China? Which one was first established in China? Taoism or Confucianism? Anyone else? Which was established first in China? Taoism or Confucianism? Taoism, right? Master, 道教先. Okay. 应该是道教先. So someone said that at first there's Taoism. Okay, that's where they taught about the concepts of the way, the natural way, if you will. The way is a way of nature. Okay, that's Taoism. Thành đạo giáo đầu tiên hiện ra dạy về cái đạo là cái đạo thiên nhiên, the way of nature. Okay. And then you have Confucianism, rồi sau đó cái vị được Nho giáo. Okay, what happened is that the Taoism requires you to cultivate. Confucianism is more training for the scholars, for knowledge, not cultivation. Rồi sau đây nhà Nho Khổng Tử mới dạy nhà Nho là tại vì dạy về cái tri kiến nhiều hơn là tu hành. Okay. The way of knowledge and way of virtue, virtuous knowledge, knowledge about virtue. Thành ra ta dạy chuyên về những cái tri kiến về đạo đức. Okay, and then Buddhism then came along because Taoism, Confucianism were paving the way for Buddhism to help people who have potential to go higher, to go beyond the realms of the existing religions. Rồi Phật giáo mới tới đó là để mà dạy những cái người có căn cơ hơn để có thể đạt trình độ trí huệ cao hơn. So that's why it's only 3 major religions back then in China. All right. Now, my master said, Ngài Tiến Hóa Ngài dạy, he says, Taoist, Lao Tzu, Lao Tzu is actually a Mahakasyapa. Ngài Thiên Hóa mới nói là thiệt ra Lão Tử là cái biến thân của Ngài Mahakasyapa. Mahakasyapa, Mộ Hở Cha Sơ. Okay. Mahakasyapa. So that's why he came to China to found Taoism, to prepare to teach people about cultivation. Okay,
Thành ngài Ma Ca Diếp hiện xuất thế bên Tàu để dạy dân Tàu cái cách tu hành. Okay, and then later Confucius came. Sau này Khổng Tử mới tới, and Confucius happened to be a Xuệ Duệ. Thầy Khổng Tử thiệt ra là Bồ Tát tên là Thủy Nguyệt Bồ Tát. It's called Xuệ Duệ, Water Moon Bodhisattva, who appeared as Confucius in China. Ngài Bồ Tát tên là Thủy Nguyệt Bồ Tát mới hiện ra làm Khổng Tử, to teach Confucianism, rồi mới thành lập cái đạo Nho. Okay, and both of them are paving the way for Buddhism. Hai cái đạo đó họ chuẩn bị dọn đường cho những cái người có căn cơ để mà tu Phật giáo. Okay, and later the Buddha came. Sau Đức Phật mới hiện ra. The Patriarch came to China. Lúc đó mấy tổ sư mới qua bên Tàu đó. Okay, to train the best of the Taoists and the Confucians. Rồi những sau này những tổ đó qua bên Tàu đó thì nhiều đệ tử của ngài đó là từ nhà Nho qua. A lot of them were Taoists. There were a lot of the Buddhist disciples were actually Taoist immortals. Hồi đó là những cái người tiên ông bên đạo giáo đó đầu quân qua bên Phật giáo. Tại họ bị kẹt. These Taoist immortals realized that Buddhism is better. That's why they switched. Họ biết bên tiếng ông, họ biết họ thua mấy cái người sư bên Phật giáo, nên họ qua đầu quân bên Phật giáo. Okay, and then the Confucians scholars và những cái người Nho giáo đó, they realized that later you discuss, later you see. Rất sau lần sau sau này sẽ giảng thêm về cái sự khác biệt giữa Phật giáo với Nho giáo. You see the difference between Confucianism and Buddhism. Okay, later. All right. So that's a good question. That's why. Thành ra cái ý nghĩa là vậy, là cái Phật giáo nó, cái ba đại tôn giáo Phật giáo là được chuẩn bị. Any other questions? Yes. Caller. You just mentioned the Taoist ancestor Lao Tzu was Mahajasa. Was that the first patriarch, like yes. the one from Buddha to Mahajasa, Yes, and then that's he the same appointed one. Ananda? As a first patriarch. Cái Ma Ca Diếp là vị sơ tổ bên Đại Thừa mình. Okay, so you see why they had to go there to prepare, to train, to prepare them for the patriarchs. Thành họ phải qua đó trước, họ chuẩn bị cho người ta tới. Tại vì when the patriarch came, he didn't have much time. Tại hồi đó mấy ông tổ qua đó, họ không có bao nhiêu thời giờ hết đó. Very few people knew. So they had to have people who have potential enough to realize that why this is a lot better than what I have. Thành những cái người mà ưu tú bên người Tàu bên kia đó, họ nhận ra được cái Phật giáo mình là còn hay hơn họ nữa, thì họ theo. And those people had the potential to recognize it. Therefore, they're the cream of the cream. And that's what Buddhism did in China. They trained the cream of the cream. Thành ra cái thời đó, Phật giáo bên Tàu đó, ta huấn luyện những cái thành phần ưu tú nhất trong xã hội người Hoa. All right. 22. So the nephew continued. Today I have the honor, and please teach me. Okay. We have too much Chinese here. I forgot to delete the Chinese here. Okay. Please remove the Chinese. Okay. Later. Thì xin lỗi chị Tàu nó hơi nhiều, thầy quên xóa cái chữ phần này. Thì ngài mới nói là cái ông nho sĩ mới nói là nhờ ngài dạy giùm tôi. Please
please teach me tonight. Ngày mới ngày thôi, tối nay thôi. Okay. He's very demanding. Tonight, tonight, please teach me. Tối nay yêu cầu Ngài dạy cho tôi. Any questions? I'm not sure I recognize his character. Yang Jiao, huh? Sư. I don't know what this means. Anh không biết cái chữ Tàu này nghĩa là gì. Sư Jiao is to give, right? Bestow. Sư Jiao. Cái này nói là Ngài nói là bố thí giùm tôi. Please bestow upon me. Xin Ngài ban ơn. Ban cái lời dạy. Please bestow your teaching upon me. Rất là lịch sự. Yêu cầu Ngài ban bố là bố thí cái lời dạy thôi. He understand Buddhism, so he said sư chiao, sư chiao, ban cái lời dạy cho tôi, ban cái lời dạy. Okay, 23. The patriarch said, I'm not worthy, I'm not worthy. This poor guest came by and disturbed the host. And actually, I felt very awkward. How could I be worthy of such a high praise? Ngài Huệ Năng mới trả lời, tôi không dám. Okay. Không dám. Cái ông kia chưa nói là quan khách, thì nói là cái người bần tăng này. The proper name the monks would they usually address themselves as Pin Sân. Now later we call ourselves Pin Sân. But he says in contrast to cơ quan, he says pin cơ. Ông Lục Tổ lịch sử nói tôi thì là cái người nghèo nàn, khách nghèo nàn, chứ không phải là quan khách. Cái người nho sĩ nói là quan khách, nghe nói quan khách là có giác ngộ rồi dạy dùm cho tôi. Thì ông nói là tôi chỉ là không phải là quan, mà tôi chỉ là một cái người khách nghèo nàn thôi, bần cùng thôi. So it's very, very humble. And actually I came by and causes all commotions and to your family. Hồi đó ở chung nhà, ở đó làm khách, ở cái nhà của cái ông Chí Lược này. So at the time, the Venerable Huệ Năng was a guest at the house of the family house, the family residence of the nun and the scholar. Hồi đó làm khách ở cái nhà ông Chí Lược này. Thầy mới nói là tôi làm khách, tôi qua đây làm phiền quý vị thôi. I'm causing a lot of disruptions in your family life, and therefore to be truthful, I feel very bad about it. Thì tôi thành thật nói, quý vị biết, ông biết rằng chúng tôi rất là áy náy cái chuyện đó, rất là áy náy. Okay. Làm sao mà dám nhận lời khen của ông được? Okay. So interestingly to me, that Venerable Huệ Năng was sort of came from a poor family. Thì người Lục Tổ là cái người nghèo khổ mà có cái sự ăn nói rất là khéo léo. I don't know whether the actual words or Phá Hải added them. Thì không biết cái lời đó lời chính của ngài Lục Tổ hay là cái ngài Pháp Hải ta thêm vào in order to elevate to put Master Huệ Năng under favorable lights. Không biết là ngài Pháp Hải ta nói dùng nhân từ lịch sử như vậy để cho làm đẹp, làm tiếng thơm lên cho ngài Huệ Năng, thì không biết I am no close. Okay.
but it's very, very Chinese way of talking, very proper etiquette, rất là lịch sự. So Liu said, tấm 24, number 24, sharing table is like sharing the womb. Ông Lưu đó mới nói ngồi chung bàn không khác gì là nằm trong cái bào thai. Okay. And your honored guest is too modest. And my knowledge, and again, it's a Chinese, a very polite form. He calls us a younger brother because they share the same womb. Thầy ông này cũng lịch sự dễ sợ. Họ có nói, you see how precise and how fast the Chinese are, the way they talk to each other. Thành quý vị để ý đấy, cái người Tàu cách nói chuyện ta rất là chính xác, rất là khéo léo. Nói là mình ngồi chung bàn là không khác gì ở trong cái thai. Ở trong thai có nghĩa là mình là huynh đệ. Okay? If you share the same womb, then we are brothers. Is that clear? This guy is a scholar here, is very, very bright. Cái ông nho sĩ giỏi dễ sợ. They know ordinary people. Mấy người này cũng phải người tầm thường. So your younger brother's knowledge is very shallow and scanty. Thì nói là tôi cái người huynh đệ của ngài đó, người sư đệ của ngài đó, người em của ngài đó, cái trí kiến nó rất là nông cạn. Okay. This Triển bố, that's from shallow and scanty. Cái người Tàu nói rất là chính xác, rất là nông cạn và rất là ít. Okay? Not only shallow, it's also very scanty. Whatever I have is very shallow. Not much that the small knowledge I have is very shallow in itself. Thành là cái tôi biết rất là ít, mà cái tôi biết đó nó rất là nông cạn nữa luôn. Okay? Can have the instruction, if I can have the instruction of a great knowledgeable person, it is really rare. Nay được cái cơ hội mà nghe được lời dạy một cái vị đại tri thức là rất là hiếm có. The honored guest, please comment for me, please teach me. Ultimately, Confucianism and Shakyanism have any common grounds. Tại vì làm ơn, Ngài làm ơn, quan khách làm ơn, dạy tôi biết rằng là cái Nho giáo với Phật giáo nó có gì chung chả, có gì chung với nhau không? Okay. I just made up the word Shakyanism because that's to be in sync with the Chinese word. Rủ sư. Okay, sư here, Shakyanism. Okay. No word in a dictionary. Okay, because this Buddhism came from Shakyamuni Buddha. Okay. And common grounds here came from a Chinese words xiang thung, cái chữ mà có gì chung với nhau không là chữ thông, meaning that there's a connection between Confucianism and Shakyanism, or are they consistent? Are they teaching the same thing? Thành ra cái thông này có nghĩa là có cái sự liên hệ gì với nhau không? Và có cùng một cái lời dạy là không? Okay. 25. The Patriarch said, some are in common, some are not. Lục Tổ mới trả lời, có thông mà cũng không có thông. So Liu said, what is in common? Vậy cái thông là cái gì?
26, 26. So he's, as promised, we're discussing about Buddhism versus Confucianism. Như nãy thầy nói đó, mà sơ bây giờ giảng quý vị biết cái sự ngài Lục Tổ biết về Nho giáo luôn nữa. Now all of a sudden, the 6th Patriarch knows Confucianism. Không học mà bỗng nhiên biết Nho giáo. This is when, I say, I don't know about this. Probably Hollywood movie. Chắc là cái chuyện đâu thầy không biết sao bụi như học được nhà Nho đâu hay dữ. He says, I'll give you a few examples. Tôi cho con một vài cái ví dụ. Okay? Confucians talk about the middle ground. The Buddhists talk about being apart from attachment. Tôi cho ông cái ví dụ này. Nhà Nho thì nói về trung dung, và Phật giáo thì nói về lý dục, lý chấp. Okay, so Confucianism teaches about trung dung, which is the middle grounds. Cái trung dung là dạy về cái đường ở giữa. You stay in the middle. Okay? Cái gì mà ở giữa hết á. Wherever you are, you stay in the middle. Okay? You don't go to the extremes. Đừng có đi những quá, mình ở giữa. You maintain the middle grounds. Ngành giữ cái trung thế. All right? Or so trung dung here is not only middle, it also means ordinary. Cái trung nhận không phải riêng là cái giữa, không là cái bình thường. Okay, the normalcy. Cuộc sống bình thường thôi. Okay. Whereas Buddhism, ngược lại Phật giáo mình dạy là lìa chấp, lý trữ. Okay. Lý here, again, the translation, again, you lose some meaning. Cái chữ lìa hay. The way that the Chinese original teaching was lý trữ, right? Ta sư trữ, lý trữ, lìa chí. Lìa chí này có nghĩa lìa, cái chữ lìa nó hay lắm. It is in Buddhism we leave. We talk people about leaving. Okay, leaving the sour world. Phật giáo mình dạy lìa, chữ lìa, ly là mình bỏ cái xứ cõi ta bà này. We leave the sour world to go to the Western Bliss Pure Land. Mình lìa cái cõi ta bà này để qua phía Tây Phương Cực Lạc. Okay? Or you leave desire, hoặc là quý vị lìa dục. Okay? Đắc lạc, tở lơ, lý yu, tở lơ, lìa dục, đắc lạc. Okay? What does it mean? Lìa dục đắc lạc có nghĩa là you leave the desire or your desire realm, and that way you attain bliss by going to a higher realm. Cái Phật giáo người Tàu dạy rất là hay. Ly dục đắc lạc có nghĩa là mình lìa cái tham dục, thì mình đắc được cái an lạc. Có nghĩa là khi bỏ cái dục giới này và quý vị đi cao cái giới, những cái giới khác cao hơn, thì có sự an lạc ở trên những cái giới khác. So the Chinese is very subtle. You need to leave this undesirable state, this undesirable place. Thành cái người Phật giáo mình dạy, mình lìa cái cảnh giới mình bây giờ, cái chỗ mình ở bây giờ, tại nó không có tốt.
It's not desirable. It's not that great. So you need to leave it. You need to be willing to abandon it. Thành cái người có trí huệ bên Phật giáo mình á, mình thấy cái chỗ mình có bây giờ đó, thiệt ra nó không có gì hay ho đâu. And we recognize it's a lot better. Mình lìa, you can abandon it because you can attain a lot better by abandoning. Và cái điều kiện mà quý vị muốn tới cái chỗ tốt hơn á, phải bỏ cái chỗ này. That's very Buddhist. Phật giáo mình hay vậy đó. You need to leave. You phải bỏ. You cannot have a cake and eat it too. It's not possible. Mình phải lìa, mình mới đắc được cái cảnh giới cao hơn. Questions? Right there, you see the difference in philosophy. Bởi vì mình nói, Ngài nói một câu thôi, Ngài tuyên bố ra sự khác biệt về cái chiều sâu của cái Nho giáo với là Phật giáo mình. Isn't it beautiful? Thấy hay dễ sợ không? Okay. In particular, finally, the lý here is a verb, it's not a state. Và cái lìa này là một cái hành động, chứ không phải là một cái cảnh giới. You have to be active. Quý vị phải làm. You have to do it. Questions? I love it, the way that the 6th Patriarch puts it, you know, in one phrase. He tells how much more superior the teaching is. And quý vị thấy ngài Huệ Năng ngài dạy hay dễ sợ, một cái câu rất giản dị, 4 chữ Tàu thôi đó, cho thấy cái chiều sâu của Phật giáo mình so với Nho giáo. Is there a question or comment? There's some Korean that need to be added. Okay, go ahead, add Koreans, add. It's beautiful. I love it. I read this Chinese text and I say, wow, this is so beautiful. Tôi đọc cái phần tiếng Tàu này, tôi thích dễ sợ. I love the Patriarch's teachings. Ngài dạy hay quá. Yes, and I wish I were Chinese. Mấy phải chi mà thầy người Tàu. If I were Chinese, probably would be able to understand a lot more. Thế mà thầy người Tàu thì chắc chắn thầy hiểu nhiều hơn nữa. Okay. Anyone else? 27. Tấm sao? Both are telling people whether in deeds or thoughts. Do not veer left or right to the two extremes. Stick to the middle. Be consistent with the objective pattern of things. Not too much, not enough. Let me do Vietnamese first so that the Vietnamese can enjoy this as well. Hai đạo đều dạy là làm hay là tư tưởng. Việc làm là trong việc làm là tư tưởng. Không nên đi phải, đi về phía phải, không đi về phía phải, về phía trái, mà phải giữ ở giữa và phải theo cái chuyện thông thường thôi. Đừng có làm quá, mà cũng không có thiếu. Yes, sir. I completely don't understand what he's trying to say. You don't understand what the Chinese said? Because where's the middle? Because how do I know which is the middle, or where I'm going too far or to the right or to the left? So typical. It kills me that you cannot enjoy how beautiful it is. YongHua Tuấn hiểu cái trung là gì? You know, by the way, when I first learned about Confucianism about a long time ago, when I was a lot younger,
Well, more like when I was younger, not a lot. Thầy nói thiệt sự thật, truth be told, it bothered me too. Because the Western educated people say, middle. How do you know where the middle is? Typical reaction of Westerners. Thầy nói, ông nào cũng nói, tôi không hiểu được chữ trung đạo. Thầy nói, trời ơi, tiếc quá bởi tôi khổ tâm dễ sợ. Cái vị không hiểu được trung đạo. Trung đạo nó hay quá đi. Mà thầy cuối cùng thầy phải thu nhận. Tại lúc trước thầy đọc cái đạo nho thầy cũng khó chịu dễ sợ. Phật giáo thầy khó chịu dễ sợ. Thầy hiểu trung hay vậy đó. Cũng như có hỏi ông thầy cũng nói vậy đó. Ông này cũng nói vậy đó. Ông sao biết ở giữa đó chỗ nào bây giờ? How do you know? How do you know where the middle is? Ở giữa đâu? Huh? Hey! Important Confucian teaching. Lời nho rất là hay, đạo nho rất là hay. My God, appreciate it. Don't you appreciate at least Confucianism? phải thưởng thức cái đạo nho này. It's so beautiful. And it turns out to be the same teaching in Buddhism as well. Phật giáo mình cũng dạy như vậy luôn nữa. It's a stay in the middle. Trung dung, trung đạo. Okay? What does it mean? Right there. In English. It's so precise. Okay? Whatever you do, whatever you're thinking of, cái gì, muốn làm cái gì, muốn tính toán cái gì đó, okay? Do not go left or go right. Đừng đi phải, đừng đi trái. Okay? Meaning what? No, you're too Korean. đừng ba phải, không có, nó trật rồi. How do you know you don't veer left and right? That's the middle right there. When you realize that I'm going left and say, oh, better adjust. Okay? When you go this way, you adjust back. So it's an adjustment process. Is it clear? Don't veer right, don't veer left. When you realize you're veering right, then you go back. When you're veering left, you go back. That's what it means. Is that clear? Là có nghĩa là đừng đi qua phải, đừng qua trái. Có nghĩa là khi vị cảm thấy mình đang chạy từ về phía tay phải thì chuyển là ở giữa, về phía tay trái thì chuyển và ở giữa lại. That's all it means. Adjust, make adjustments. Is that clear? To stay in the middle. Mình cứ sửa. Just like you drive on the road. Okay, you always you go like this constantly. Yes? You know, right? That's why whenever she drives, she's like this. And that's why I sit in the back and say, sư cô này, mỗi lần cô lái là cô sửa xe, cô lắc tay cô như vậy đây. Practically, she does this. When especially on the freeway and there's some little bit of fog, bắt đầu mà có cái trên đường xa lộ mà có sương mù một cái là she go like this. Run lắm, very nervous driving. Do not go to extremes. Even you veer there. Even some people said, but I'm here already. I said, no, that's extreme. Người là có cái trường hợp người ta nói tôi là tin cái cực biên. Okay? You have to go back to the middle. Đừng ở mấy cái cực đoan. Don't go to extremes. Stick to the middle. Be consistent with the objective pattern of things. That's very Chinese. I don't know what it means. Là mình giữ cái sự thường tình. I explain in Vietnamese. I'm going to let other people explain it in English. Vietnamese, do not cheat, do not help these people. What does it mean to you? Be consistent with the objective pattern of things. Chinese people, you translated it. Not my fault. Người Tàu dịch ra như vậy. What does it mean?
符合事物的客观规律định luật. The Chinese are incredible. Người Tàu giỏi dễ sợ. The Chinese are scary. But because it's unfair because this Chinese person is extremely wise. So. Cái dạng người Tàu nó hay dễ sợ. Mà thầy nói là nó không bất công tại vì cái ông này nó cũng có trí huệ quá đấy. Thành mình cái gì ông làm cũng hay. Whatever he does, whatever he teaches is out of this world. Dạy cái gì cũng là kinh hoàng hết. Hở, phù hợp, phù hợp, phù hợp, phù hợp, phù hợp, phù hợp với sự vụ khách quan quy luật. He says you have to be consistent with. Okay, phù hợp is to be consistent. Sự vụ的, sự vụ is thing. Okay, sự vật. Cơ quan là các quan. Các quan là objective. It's not pattern, but quy định. I don't know how do you translate waiting in English. The rules of that curve. Yeah. How about that? So, but the lu is has a meaning of a pattern in there. Yeah, but also it has rules, not Has just patterns. rules, It has right. rules as well. Rules And and patterns of things. Okay, and thành ra cái ngài dạy dễ sợ lắm. And he says incredible. I love his teaching. I'm a 6th Patriarch person. I'm renouncing my Vietnamese heritage. Thầy từ bỏ người Việt rồi, bây giờ thầy làm người Tàu. I want to disciple the Chinese. I have no loyalty at all. Hoàn toàn không có cái lòng trung thành gì hết. Who is better, I follow. What he means is that everything, tất cả mọi việc, tất cả, okay? They have their own rules of existence. Mọi cái sự việc á, nó có cái lý, có cái cách cấu tạo của nó. That's natural, nó tự nhiên như vậy. And you have to accord with that. You have to observe that. You have to honor that. Mỗi cái sự việc á, nó có cái lẽ tự nhiên của nó, cái quy luật tự nhiên của nó. Mình phải tôn trọng nó. Okay? Meaning what? Nghĩa là sao? When you're in Rome, do what the Romans do. Eat pizza. Có nghĩa là nếu người Mỹ có câu, người Anh có câu, lúc mình ở qua La Mã thì làm người La Mã. When you go to Rome, you stop being Vietnamese, you become Italian. Nhưng mình qua bên Ý Đà Lợi thì mình trở thành người Ý, mình không còn người Việt Nam nữa. Don't go there and say like Trung Yin Sunin. Đừng có qua giống như thầy Trung Yin. He'll be looking for Korean food in Italy. Yes or no? He feels compelled to answer now. Thầy hỏi thầy Trung ấy nó qua bên Ý là chắc là đòi đi tìm đồ ăn Đại Hàn. Yes sir. Yeah, go ahead. Speak. Speak. Answer. Speak.
Can't hear you. Go ahead, speak. Call me. Yes? Go, speak. Okay, so anyway, call or yeah, or Texas. Okay. Yes, question. Rafi Granjambe wants me to tell Master that he loves you. He loves me? Oh, I prefer girls. Còn cái ông nói, tôi yêu thầy, thế rồi xin lỗi, tôi thích đàn bà. Sorry, it just came out. So you see, the way the 6th Patriarch said is so beautiful, and the way the Americans say it also equally beautiful, but in a more in a simpler way. Thành cái người lời dạy ngài Lục Tổ nó hay dễ sợ lắm, tại nó chính xác. It's so precise. For us, we have to use an analogy to convey the same message. Dịch tiếng Anh nó phải dùng những cái ví dụ để mà giảng nghĩa cái ý đó. Chứ còn, but the Chinese teaching is so precise, it's beautiful. Nó hay dễ sợ lắm. It really annoys me you don't appreciate it. Giảng cái gì không được, tức dễ sợ luôn. It really bothers me. It's so gorgeous. That's why learn Chinese. Và học tiếng Tàu đi. It's so beautiful. When you learn Chinese, I tell you folks, you get to read the teaching from these greatest sages yourself. You don't have to go through me. Tại vì cái việc học tiếng Tàu, cái đọc cái chữ Tàu, thì hiểu chữ Tàu, cái lời dạy, đích thân lời dạy từ cái miệng của Ngài, mấy cái người thánh nhân này. Chứ còn để mà thầy giảng ra là mất quá rồi. Nó thêm mắm, thêm muối rồi, tùm lum la, thêm dầu, thêm bột ngọt đủ thứ. If you wait for my translation and interpretation, you are subjecting yourself to more sugar, salt, oil, and MSG. Phải anh cô Quảng Ngân? Để thầy mà qua cái tại miệng thầy là thêm mắm, thêm muối, thêm bột ngọt đầy đủ hết. Not too much, not enough. That's the middle way. Đó là trung đạo. He explains in a way that even the Confucian scholars agree, because Chư Lue agree with that. Ngài dạy hay đến cái độ mà giảng như vậy, Ngài nho sĩ cũng đồng ý, mà Phật giáo mình cũng gật gù cái đầu. So even the Confucians agree with that, and we as Buddhists say, oh wow, it's more profound than the Confucians appreciate it. Còn Phật giáo mình nói trời ơi, dạy hay vậy mà cái tụi nhà nho nó hiểu được, nó có hiểu cái chiều sâu của những cái lời đó đâu. Hot stuff. Huh? Questions or comments? Time is up. Next time we do 28. Lần sau mình nói tiếp ở cái tấm 28. Thank you everyone. Good night. Maybe have Chung Yin Sunim make the comment, the answer later for tomorrow. Huh?